Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Như lần trước mình đã nói, hôm nay mình sẽ đi gặp một nhạc sĩ rất là nổi tiếng, đó là Bach. Tên đầy đủ của ông là Johann Sebastian Bach. Thì thời nay người ta hay gọi ông là Bach thôi. Nhưng mà vào thời đó nếu mà gọi Bach thì sẽ có bao nhiêu người đây quay lại nhìn mình nè Nị. Tại vì Bach chỉ là cái họ trong một đại gia đình nhà Bach thôi. Thì ông sinh ra trong một gia đình âm nhạc. Ba ông, các anh trai và các con trai của ông nữa đều theo nghề nhạc. Và Johann Sebastian Bach là thành viên nổi tiếng nhất trong gia đình nhà Bach. Thì vào năm ông lên 10 tuổi, tội nghiệp ông lắm. Ba mẹ ông qua đời, ông được anh trai nuôi lớn và dạy dỗ. Thì nghề nhạc đối với ông không chỉ là sở thích đơn thuần không thôi đâu, mà còn là công việc chính để ông nuôi sống gia đình ông nữa. Tại vì Nị biết sao không? Ông có đâu khoảng gần 20 người con luôn á Nị, nên áp lực kinh tế rất là nặng nề. Ông có nhiều tác phẩm rất là nổi tiếng nha, ví dụ như bản Toccata and Fugue cùng rê thứ sau đây. Cái bản này hay được dùng trong mấy cái bộ phim kinh dị hay là mấy bộ phim liên quan tới Dracula đó Nị. Kịch tính hả Nị? Thì một trong những đóng góp lớn nhất của ông cho nền âm nhạc thế giới là bộ Well Tempered Clavier. Tiếng Việt mình dịch là bình quân luật đó Nị. Khó hiểu quá đúng không? Well Tempered nghĩa là well tuned, còn Clavier trong tiếng Đức nghĩa là phím đàn. Nói nôm na cái tựa này nghĩa là chỉnh lại mấy phím đàn để đàn cho hay. Vậy thôi, tạm hiểu vậy ha. Đây là giáo trình học piano do ông soạn ra để dạy cho các con trai của mình. Thời đó thì không có sách học đàn như bây giờ đâu Nị, nên nếu muốn học thì thầy phải tự viết sách ra thôi. Thì bộ này bao gồm 24 cặp Prelude and Fugue ở tất cả các điệu trong thang âm từ đô trưởng, đô thứ, rê thứ cho tới hết. Thì Prelude và Fugue là gì? Prelude nghĩa là khúc dạo đầu, là kiểu một cái bài khởi động để làm nóng tay chân vậy đó Nị. Còn Fugue là bản nhạc chính để người nghệ sĩ bắt đầu luyện tập. Giờ mình sẽ nghe thử bản Prelude cùng đô trưởng của Bach nha. Nhẹ nhàng và tinh tế đúng không Nị? Vì giai điệu hay quá đi, nên sau này có một nhạc sĩ tên là Charles Gounod đã soạn thêm phần lời bài hát dựa trên phần đệm của Bach, và mình có bản Ave Maria nổi tiếng sau đây.
Chị thấy không? Một bản nhạc thật là thánh thiện. Thì Bach á, trong tiếng Đức nghĩa là dòng suối nhỏ. Nhưng mà những gì á, ông đóng góp trên nền âm nhạc, theo như nhạc sĩ Beethoven đã diễn tả, là đại dương bao la. Tất cả những nhạc sĩ nổi tiếng và pianist từ đó về sau đều xem những tác phẩm của Bach là nền tảng. Ai học piano chuyên nghiệp á, cũng phải tập qua hết luôn nị, giống như bảng chữ cái vậy đó. Không có biết đọc bảng chữ cái thì không biết đọc chữ được. Thì suốt mấy trăm năm, nhạc Bach được xem như những cái khúc luyện tập. Nhưng chỉ đến khi một nhân vật xuất hiện, âm nhạc của Bach mới thực sự được trình diễn với cảm xúc cao nhất. Rẽ ngang khúc này một cái nha. Nị chắc chắn sẽ thắc mắc. Từ hồi mấy cái bài đầu á, cô đã nói là chơi nhạc cổ điển là phải tuân thủ theo đúng nốt nhạc nè, rồi nhịp phách này nọ của nhạc sĩ. Vậy thì làm sao mà thể hiện cảm xúc được? Thật ra Nị biết không, mình có thể dùng âm lượng để diễn tả cảm xúc đó Nị. Chỗ to nè, chỗ nhỏ nè, giống như khi nói chuyện vậy Nị. Ví dụ nha, mình có cái câu này. Nếu mà đọc bình thường, không có nhấn nhá gì hết thì nó sẽ là ha ha ha, ta là chúa Sơn Lâm đây. Nghe không thấy gì hết đúng không Nị? Nhưng mà mình tăng giảm volume một chút á, thì nó sẽ thành ra vậy. Ha ha ha, ta là chúa Sơn Lâm đây. Nghe khác hẳn đúng không Nị? Thì với âm nhạc cũng vậy á. Giờ cô sẽ ví dụ một đoạn nhạc sau đây của Bach nha. Cái đoạn nhạc vừa rồi á, là đánh theo đúng nguyên bản của Bach, không có to nhỏ gì hết á. Giờ mình thêm chút nhấn nhá nha. Chị thấy không? Khác hẳn ha Nị. Giờ mình quay lại cái nhân vật bí ẩn ở trên nha. Người này á, cô gọi đó là bạn tri kỷ của Bach, vì chỉ có ông mới có thể trình diễn nhạc của Bach với một cá tính và cảm xúc không ai có thể diễn tả được. Ông là Glenn Gould, một nghệ sĩ dương cầm người Canada, sinh năm 1932. Thì lúc nhỏ ông được xem là thần đồng, vì ông có thể đọc nốt nhạc từ năm 3 tuổi, trước khi biết chữ luôn á Nị. Lần đầu biểu diễn trước công chúng năm 6 tuổi và tốt nghiệp nhạc viện năm 12 tuổi. Ông đặc biệt thích trình diễn những tác phẩm của Bach dưới một phong cách rất là lạ. Vừa đàn rồi vừa hát ngân nga theo, và điều đặc biệt là ông chỉ ngồi đàn duy nhất trên một chiếc ghế. Chiếc ghế này là do ba ông đóng cho ông, thấp hơn cái ghế đàn tiêu chuẩn. Ngoài cái ghế này ra thì ông không bao giờ ngồi trên bất kỳ chiếc ghế nào khác, bất kể đó là lúc nào, kể cả lúc biểu diễn trước khán giả. Mặc kệ việc nhiều người hay phàn nàn về cái tiếng hát lẩm nhẩm của ông vẫn cứ hát và cứ biểu lộ cảm xúc theo ý của mình. Với ông đó như là một cuộc trò chuyện riêng tư của ông với cây đàn, của ông với Bach vậy đó. Giờ thì mình sẽ cùng xem một phần trình diễn của ông cách đây 62 năm nha. Sẽ có một cái đoạn giống với cái đoạn ví dụ của cô hồi nãy đó, nhưng mà Glenn Gould sẽ đàn với một sắc thái khác nữa. Nị cũng chú ý tới cách ông điều chỉnh âm thanh cũng như là cách ông giao tiếp với cây đàn nha Nị.
Đặc biệt, đúng không Nị? Cô từng thấy rất là nhiều nghệ sĩ tỏ ra vẻ như kiểu đang phiêu theo nhạc á, quằn quại bên cây đàn. Nhưng mà nếu mình cắt cái hình đi á, chỉ giữ lại cái tiếng á, thì mình chỉ nghe một cái tiếng đàn không có cảm xúc. Nhưng mà Glenn Wood á, thì khác. Ông biểu lộ chân thật những gì diễn ra bên trong tâm hồn ông. Tiếc á, là ông mất rất là sớm, khi chỉ mới 50 tuổi thôi. Nhưng mà cách ông mang âm nhạc của Bach lên một tầm cao cảm xúc mới đã làm thế giới luôn nhớ tới ông. Nhiều người còn nói là có lẽ ông là kiếp sau của Bach, quay trở lại để hoàn thiện phần cảm xúc còn thiếu cho tác phẩm của mình. Cô cũng không chắc nữa Nị. Thế giới biết tới Glenn Wood rất là nhiều, nhưng mà người Việt Nam mình vẫn còn rất là ít người biết tới ông. Thì nay cô giới thiệu cho Nị về ông, không phải chỉ vì tài năng của ông xứng đáng được biết đến, nhưng cũng là vì cô tin là Nị và mọi người xứng đáng được nghe thứ âm nhạc kỳ diệu này. Nị biết không, cô luôn tự hỏi âm thanh là gì? Thật ra nó chỉ là sự dao động trong không khí thôi. Những âm thanh quanh mình như mấy cái tiếng này nè. Đó, những âm thanh bình thường như vậy thôi. Nhưng mà cô vẫn thường nghĩ, âm nhạc cũng là âm thanh mà. Nhưng mà dưới bàn tay của con người, vì một cái lẽ nào đó mà âm nhạc lại trở nên dễ thương và tuyệt diệu đến vậy. Âm nhạc có thể làm mình vui, mình buồn, làm mình khóc, mình cười vì xúc động. Vì sao hả Nị? Kỳ sau mình sẽ sang một thời kỳ mới, đó là thời kỳ cổ điển, với những nhạc sĩ mà người người đều hay, nhà nhà đều biết, như là Mozart, Beethoven. Giờ để kết thúc, cô mời Nị nghe chương 2 của bản Concerto Cung pha thứ của Bach qua phần trình diễn của Glenn Wood vào năm 1957, tức là cách đây 65 năm rồi Nị. Nên video chất lượng có hơi thấp, nhưng mà âm nhạc thì chất lượng cao Nị. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.